70 weeks are determined for your people and for your holy city. Có 70 tuần lễ định trên dân ngươi và thành thánh ngươi. Now, remember this is 70 weeks are determined for who? For your people, for Daniel. So this is for Israel and for the city only. And this is have to be careful. Many explain that the 70 week that for the whole world, but not. It's just for Israel people only. Trong này nó có 70 tuần lễ định cho dân ngươi, tức là cho dân Israel đó, dân ngươi là ông Daniel đó, và thành thánh ngươi tức là thành Jerusalem đó. Nhưng mà có nhiều ông giải kinh đó, thì lại nói rằng là cái 70 tuần lễ này cho cả thế giới. Nó không đúng. Nó là chỉ có cho dân Israel mình thôi. Phải nhớ vậy. 70 tuần lễ này là 70 tuần lễ từng năm. 70 tuần lễ tức là mỗi ngày này, tức là một năm. So you're talking about 70 weeks here. Each day is a year. Remember when in the first few verses in this chapter, Daniel said that the time for Israel is 70 years, and here it's 70 weeks. But actually, 70 weeks, each day is a year. So it's more than what up there the Jeremiah say, because this is 70 weeks. That means that a lot of if you multiply, then you can see that 70 by 70. That means 490. Is that 490 days or 490 years? 70 tuần lễ, nếu mà 7 lần 7 49, mà 49 là 70 mà nhân cho 7 ngày nữa thì tức là 490 năm. Bởi vì mỗi ngày là một năm, nhớ không? Dành cho dân ngươi thì bắt đầu từ lúc nào? When it started, when in verse 25 said that, now therefore understand that from going forth of the command to restore and build Jerusalem, that means that it starts when King Cyrus, ordered to Jerusalem to be rebuilt. From that day until the time that Jesus died on the cross, it would take 69 weeks. That means 7 weeks and 62 weeks. And I will explain why here. Trong khi này nói biết rằng là từ cái khi mà ông vua Siro đó, ông ra lệnh để xây lại thành Jerusalem, bởi vì Jerusalem bị tàn phá đó, thì từ khi mà ông ra lệnh Jerusalem đó, cho đến ngày mà Chúa Giêsu Đấng Đấng Christ đó, ngày chịu chết trên thập tự giá đó, là chỗ này này phải nói là 7 tuần lễ và 62 tuần lễ, tức là 69 tuần lễ. Đó. So why it says 7 weeks and 62 weeks? Do you know why? That some minister explained to you why they didn't say 69 weeks, but say 7 weeks and 62. That they have some reason. Pay attention to it. So trong này không nói 69 tuần lễ liền, mà lại nói rằng là 7 tuần lễ rồi 62 tuần lễ, cả hai. Nó có lý do của nó nha, chứ không phải là bình thường. Some people say, well, maybe 7 weeks is wait for the time until they rebuild the temple or something like that. After they rebuild Jerusalem and the temple, maybe it take 7 weeks.
but maybe, but it's not really, because the temple was built maybe just 36 years, but a couple of years before there, you have the time to rebuild other things, the wall of Jerusalem, something like that. But that's not the case. The 7 weeks, it has a meaning that God wanted to remember, and I will tell you later a little bit. Ở trong này người ta có những người giải kinh thì nói rằng 7 cái tuần lễ là 7 tuần lễ có thể là để mà xây xong cái đền thờ, bởi vì trước đó thì phải xây Jerusalem, rồi cái vách thành Jerusalem, mấy năm còn đền thờ Jerusalem thì có 46 năm hay gì đó, thì có thể như vậy. Nhưng mà cái 7 tuần lễ đây nó có lý do mà nó phân ra, thành ra là 7 tuần lễ phải để ý. Rồi 62 tuần lễ dĩ nhiên từ ngày mà thành ra lệnh thành lập Jerusalem cho đến cái ngày Chúa chết thì là nó là 69 tuần lễ. Không phải là hoàn toàn 70 tuần lễ mà 69 tuần lễ, còn một tuần lễ nữa thì không nói đến ở đây. So you can see that it's 69 weeks from the time that they start to build Jerusalem until the time that Jesus died on the cross. It's 69 weeks. But where is the last? There's a 7 weeks. So this doesn't mention here. So ở trong này cái tuần lễ cuối cùng á thì chưa nói cái chỗ này. Now we continue. And after the 62 weeks, Messiah shall be cut up, but not for himself, and the people of the prince who is to come shall destroy the city and the sanctuary. So chúng ta thấy là 62 tuần lễ tức là 69, 7 tuần với cộng 60, hai nữa thành ra là 69 tuần lễ đó thì Đấng chịu sức dầu, tức là Chúa Giêsu đã bị Đấng Christ bị đóng đinh giá đó, và sẽ không có gì hết chỗ đó. Có dân của vua hầu đến sẽ hủy phá thành và nơi thánh. Đây là cái cuối cùng, thì cái sau này đó. And so this part, the prince who come shall destroy the city and the sanctuary. That Jesus said in Matthew 24 and Luke 21. Cái chỗ mà có vua sẽ đến hủy phá thành và nơi thánh đó, thì Chúa Giêsu Christ có nói ở trong Ma-thi-ơ đoạn 24 và Luca đoạn 21 nó như thế nào. Thì and here we have to jump into the history and see what happened. Okay, bây giờ chúng ta phải đi vào trong lịch sử một chút xíu. Nó không có ghi ở trong Kinh Thánh này, nhưng mà ghi chuyện gì đã xảy ra trong lịch sử. So you know that in the years of 90, I think it's 68, the year of 68, the Roman soldier, the Roman troop was circled, they surrounded Jerusalem, stuff around it. Jesus said, Jerusalem, not 68, I think. And to the years of 70, that meant 3 years and a half. I mean, 68 to 67, 3 years and a half. Okay, 67, maybe 67 when they surrounded. And at the years of 70, they come in and destroy the temple. They destroy Jerusalem and the temple. That's the year 70 AD. And they, send all the Israel have to scatter all around, but 400 people would
flee to the mountain we call Masada. I went to that place, and they start to live there for 3 years and a half, and after that, the Roman make all the building all the dirt something so that they make a road come up there, and then when they come up there, they found all that they should commit suicide. I think just a few people hid themselves and lived, but all of them died. And that's the end of 7 years. 7 years from the time they surrounded Jerusalem until the end. That the last week that for Israel. So that's 69, and this is the last week. It already happened. And you can see that on the 70, the tribulation happened. And if you read in history, there, the cry over, over 1 or 2 kilometers, you still can hear the cry. It's so terrible. But in Jerusalem, they killed before, when they were surrounded, they have 3 groups in there. They fight from each other, and they kill each other in that terrible time. And people said even they don't have enough wood to make the cross, and at the same time they burn grain, everything. It's terrible in Jerusalem when they were surrounded. Ở như chỗ này chúng ta thấy rằng trong cái năm, từ cái năm mà dân làm Hạ quân Nam Mã mà bao vây Jerusalem trước năm 70, 3 năm rưỡi đó, thì là ở trong cái Jerusalem đó, người ta giết chấp nhau có 3 toán, và cái đảng khác nhau, toán khác nhau, nó giết hại nhau, và đến cái mức độ mà trong đó không còn gỗ để mà đóng đinh người ta nữa đó, nó dùng gỗ để đóng đinh người ta, rồi có chỗ thì họ đốt lúa thóc đồ hết. Cho nên trong cái sự tàn khốc, đến cái lúc mà La Mã nó vô tấn công đó, cái tiếng than khóc lên tới từ 2-3 cái số xa còn nghe được. Những cái chỗ đó là một cái gọi là đại nạn mà Chúa Giêsu đã nói trong đó. Thì là chúng ta thấy là sau khi mà bị cái đó thì là như nói hồi nãy, nên là một số đã trốn lên cái đảo, cái núi Masada đó, 400 người. Tôi có tới đây chỗ đó coi cái chỗ đó, trên cái đó thì họ đem tất cả lương thực gì mà họ trụ được ở đó lên tới 3 năm rưỡi, mà quân La Mã không thể lên được vì cái núi đó, trên cái đầu nó cao lắm. Tôi tới chỗ đó là mình phải leo dây hay gì nó mới lên được cái đầu đó, mà rồi quân lính mà nó lên là nó bị xua xuống thôi, vì nó không lên được, nó phải đắp lũy tới 3 năm rưỡi sau nó mới lên. Thì lên trên cái chỗ đó thì là khám phá ra là mấy người ở trên họ thấy họ không chịu được nữa thì họ tự tử hết, chỉ có vài người trốn được thôi. Tức là cuối năm 3 năm rưỡi, tức là năm 73, tức là cái đó là cái năm 7 năm cuối cùng đó. Mình hồi nãy mình nói cái tuần lễ cuối cùng đó, tức là 7 năm cuối cùng đó là cái hoạn nạn xảy đến ở thời gian Israel. Cái thời kỳ 70 năm đã được trọn. So in here the 70 weeks for them, it's already fulfilled. But if you remember, I tell you, why does that say 7 weeks and then 62 weeks? 7 weeks is 1/10 of 70, okay? And God give Israel 1/10 of the 70, the peaceful time at the end, after they receive the kingdom that received Jerusalem back, they got back Jerusalem. God will
after they got everything, they fight and they do something until at the end, when they don't have war anymore, God will give them 7 weeks from the time that the wars end, peaceful time until the end. Okay, so this is very important for nowadays. Let me just tell other people in me. Mình thấy cái chỗ này sau khi mà cái 70 tuần lễ đã trọn rồi đó, nhưng mà tại sao hồi nãy nói có 7 tuần lễ và 62 tuần lễ? Cái 7 tuần lễ đầu đó là 1/10 của 70 tuần lễ mà Chúa muốn dành nó cho họ một cái đặc biệt là sau khi mà họ đã trở về mà chiếm lại nước rồi đó, thì tranh chiến mà sửa soạn hết thì Chúa sẽ cho họ làm một tuần lễ, 7 tuần lễ an cư lạc nghiệp. Đó là cái thời kỳ của họ, đó là cộng thêm để cho họ được bình an đó. Okay, so we go to the arithmetic, we go to the calculation. Okay, let's just start it. Bây giờ để đi vào trong sách khác để mới biết là cái thời kỳ mà nước Israel lập lại đó, sau khi mà tàn phá rồi thì cái cuối cùng mà Chúa sẽ cho họ là cái gì, để bắt đầu xem lại ở trong Luke. Okay, let's go to Luke chapter 24. Okay, bây giờ mình vô trong, sau khi mà mình thấy họ đã bị tan lạc ở đó thì mình muốn biết cho rõ đó, thì mình đi vào ở trong Luca đoạn 21, 21, I'm sorry, Luke 21. Let's see, let's just start at verse. Let's see, let me see. Up there a little bit. Thì chúng ta sẽ đi vào ở trong Luca đoạn 21. Thì mình thấy này, okay, here what Jesus said. Ở đây Chúa Giêsu nói thế nào? Let me just go back so that you can see. Trở lại ở đây. Verse 5, okay? Then as some people spoke of the temple, how it was adorned with beautiful stone and donations, he said. Có mấy người nói về đền thờ, về đá đẹp và đồ làm rực rỡ trong đền thờ. Đức Chúa Giêsu phán rằng, talking about here is before 70, okay? The time Jesus at that time, he was talking about this around, like 30 some, years, AD. But he will predict about the destroy of Jerusalem. Okay, thì Chúa nói ở đây thì cái thời kỳ Chúa ở cái năm 30 mấy đó, nghĩa là trước khi cái đền thờ bị tàn phá đó, thì Chúa nói về đền thờ. This thing which you see, the day will come which not one stone shall be left upon another, that shall be thrown down. Những ngày sẽ đến, mọi điều các ngươi ngó thấy đây, sẽ không còn một hòn đá nào chồng trên một hòn đá khác mà không đổ xuống. Cho nói về Jerusalem bị tàn phá đó. This Jesus is talking about Jerusalem will be destroyed. And in Daniel already, they just mentioned a little bit. So they asked him saying, Teacher, but when will this thing be? And what sign will there be when these things are about to take place? Họ bèn hỏi ngài rằng, lại thầy, vậy việc đó chừng nào sẽ xảy đến? Và có điểm gì cho người ta biết rằng việc gần xảy đến không? And he said, take heed that you not be deceived. For many will come in my name saying, I am he. I am, and
the time has drawn near. Therefore, do not go after them. Ngài đáp rằng các ngươi hãy giữ kẻ bị cám dỗ, vì có nhiều người sẽ mạo danh ta đến mà nói rằng ấy là chính ta. Cái chữ Đấng Christ thêm vào đó chứ không có chữ Đấng Christ đó, chính ta thôi. Thì đã đến gần, các ngươi đừng theo họ. But when you hear wars and commotion, do not be terrified, for these things must come to pass first, but the end will not come immediately. Lại khi các ngươi nghe nói về giặc giả loạn lạc thì đừng kinh khiếp, vì các điều đó phải đến trước nhưng chưa phải cuối cùng đâu. Then he said to them, nation will rise against nation and kingdom against kingdom. Ngài cũng phán cùng họ rằng dân này sẽ dấy lên nghịch cùng dân khác, nước nọ nghịch cùng nước kia. And you can see it happen here nowadays, you know, it happened everywhere. Nation against nation, even in, Russia, Ukraine and everything like that. Cái tự dân này thì nghịch cùng dân hôm nay nó xảy rải khắp nơi trên thế giới, đang có chiến tranh Việt Nam, như bắt đầu mình thấy một lần Nga với Ukraine, nhưng mà bây giờ khác nơi thì mình thấy có những cái sự chống nghịch nhau. Bây giờ hiện xảy ra là ở Jerusalem và Hamas được đánh nhau, các quý vị biết trong tuần trước. So you see the war in between Israel and Hamas. It happened last week, you know. It happened now. It still happened war, and there will be great earthquakes in various places, and famines and pestilences. And there will be fearful signs and great signs from heaven. Sẽ có sự động đất lớn, có đói kém và dịch lệ trong nhiều nơi, có những điềm lạ kinh khiếp và dấu lớn ở trên trời. As you can see that even in heaven, did you hear news about asteroids getting down, maybe get to the earth, things like that. Every strange things. It happened in the sun and somewhere else. It happened. Như chúng ta nghe ngay cả chuyện lớn ngoài chuyện động đất rồi cái xảy đến, thì mình còn nghe cái chuyện mà có những cái trên trời này có những cái gọi gì sẽ không phải là sao băng cái gì đó trên trời, nó rớt xuống cái tiếng Việt là cái gì, những cái mà không biết tôi quên nói cái tiếng Việt là gì, nhưng mà trên trời nó rớt xuống đất, người ta nó sắp đụng đến trái đất. Nó có những cái dấu kỳ đó trên trời, trên mặt trời, mặt trăng. Okay, it happened already, but before all these things, will lay their hands on you and persecute you, deliver you up to the synagogue and prison. You will be brought before kings and rulers for the name's sake. Xong trước khi những điều đó thiên hạ sẽ vì cái danh ta mà ra tay bắt các ngươi nộp tại các nhà hội, bỏ vào ngục, kéo đến trước mặt các vua và các quan tổng đốc. It's already happened for we've been reading, you know, in the book of Acts. It already happened there, and later on, yeah. But I mean, you know, they persecute the believer. Chúng ta thấy chuyện này xảy ra ngay cả từ sách công vụ mà cho đến phía sau này mình thấy rõ vì danh của Chúa mình nhiều người bị bắt bớ, bị bỏ tù đủ thứ hết. But it will turn out for you as an occasion for testimony. Nhưng mà Chúa nói điều đó sẽ xảy ra để mà các người có cơ hội để làm chứng. Therefore, settle in your heart not to meditate beforehand on what you will answer. Vậy các ngươi hãy nhớ kỹ trong trí, đừng lo ngại trước về sự mình phải nói thế nào. For I will give you a mouth and wisdom which all your adversary will not be able to contradict or resist. Vì ta sẽ ban cho các ngươi lời lẽ và sự khôn ngoan mà kẻ nghịch không chống cự và bẻ bác được. You will be betrayed even by parents and brothers, relatives and friends, and they will put some of you to death. Các ngươi cũng sẽ bị cha mẹ, anh em, bà con, bạn bè mình nộp mình,
và họ sẽ làm cho nhiều người trong các ngươi phải chết. And you will be hated by all of for my name's sake. Các ngươi sẽ bị cớ danh ta mà bị người ta ghen ghét. But not a hair of your head shall be lost. Nhưng một sợi tóc trên đầu các ngươi cũng không mất đâu. By your patience possess your souls. Nhờ sự nhịn nhục của các ngươi mà được giữ linh hồn mình. But when you see Jerusalem surrounded by armies, then know that its desolation is near. Và khi các ngươi sẽ thấy quân lính vây thành Jerusalem, hãy biết sự tàn phá thành ấy đã gần đến. That's what he said. Jesus predict Jerusalem destroyed. And as I just said about in the year 70. Đây thì Chúa nói cái quân lính về thành Jerusalem mà tôi nói hồi nãy trong năm 70, năm 60, 67 đó, mà khi mà quân lính vây thành Jerusalem đó, thì Chúa nói hãy biết sự tàn phá đã đến. So in the year of 67, when the Roman army surround Jerusalem, you know, Jesus said, you know that the desolation is near, of Jerusalem is near. Then let those who are in Judea flee to the mountain. Let those who are in the midst of her depart, and let not those who are in the country enter her. Lúc đó ai ở trong xứ Jude hãy trốn lên trên núi, ai ở trong thành phải đi ra khỏi, ai ở ngoài đồng đừng trở về thành. Số cái chỗ này, đừng nói cái chỗ này đây là lúc mà thấy họ bị tàn phá như vậy thì nó là ai ở trong thành phải đi ra ngoài. Thì đây có cái câu chuyện là khi trước năm 70 đó thì là có một thiên sứ họ được báo được đến cho những người tin Chúa đó ở trong Jerusalem, đó là phải trốn ra khỏi thành Jerusalem đến một cái thành nhỏ tên là Bê-lê hay gì đó để mà ở đó an toàn. Mà người ta đã, những tín đồ đó, nghe theo kính sợ đi theo cái lệnh đó và họ trốn ra mà tới cái chỗ Bê-lê đó. Họ trốn đó thành cái chỗ nhỏ thôi, nhưng mà trong lịch sử thì cho biết là không có một người tín đồ nào mà bị hại, bị giết cả. So according to the history that in the year before the year 70, one messenger of God that warned the Christian in Jerusalem had to flee Jerusalem to the small city in Bele or somewhere, and I think it's the name, to avoid all the terrible thing that happened in Jerusalem. And it happened, and as the history reported, no Christian was killed in that in that happening, in that category, in that time in Jerusalem. They are safe. So, well, according to here, you are in the midst of the city, departed, get away because it would be terrible. And it happened. For these are the day of vengeance. What vengeance? Vì đó là ngày báo thù. What is that? What is the vengeance? Anyone know? You and Brandon, what's the vengeance is that? For these are the day of vengeance, that all things which are written may be fulfilled. Những ngày đó là những ngày báo thù gì đây? Hầu cho mọi lời đã chép được ứng nghiệm. Isn't the word vengeance mean judgment? Isn't that the word? What's it mean, vengeance? I don't know what the word vengeance means. Yeah, the vengeance is when you taking vengeance. When you kill somebody and somebody will revenge it. Okay, try to kill you again. Someone done something wrong, so you take vengeance against. Yeah. Is that the right interpretation? Right. That's the right meaning. So cái vengeance đây là báo thù là vậy, mình làm gì sai chắc người ta sẽ trả lại. So what is that? Why is that the day of vengeance? Do you know? So remember when Jesus was before Pilate, and Pilate didn't want to condemn,
to kill Jesus. But the people around Judah said that, let the blood of this man pour on ourselves and our children. You remember that? You remember that? Yeah. Okay. Khi cái văn trình đây cái chữ báo thù này là nhớ khi Chúa Giêsu Christ bị xử án trước tòa Phi-lát đó. Phi-lát không muốn kết tội Chúa, nhưng mà dân Israel nói là nguyện máu vô tội, máu của người đổ lại trên chúng tôi và trên con cháu chúng tôi. So what they bring the curse on themselves, the vengeance, you know, they would take that blood of Jesus on themselves, and this is the time that happened and fulfilled. Okay, so they kill a lot, and then in 1945, their children would kill 6,000 Jews would kill under Hitler. You know that. Và cái năm 70 đây thì họ là những người mà đồng ý với Chúa đó, bị báo thù đó, thì tới còn năm 1945 thì là huyết của con cháu họ, tức là 6 triệu người Do Thái bị Hitler giết. Đó, thì là máu của họ họ đem cái sự rủa xả đến cho họ. Okay. But woe to those who are pregnant and those who are nursing babes in those days, for there will be great distress in the land and wrath upon this blood, death on Israel. Trong những ngày đó, khốn cho đừng bà có thai và đừng bà cho con bú, thì sẽ có tai nạn lớn trong xứ và cơn thịnh nộ nghịch cùng dân này là không phải cả toàn dân, mà nghịch cùng dân Israel. Okay. And they will fall by the edge of the sword and be led away captive into the nation. And Jerusalem will be trampled by Gentiles until the times of the Gentiles are fulfilled. Họ sẽ bị ngã dưới lưỡi gươm, sẽ bị đem đi làm phu tù giữa các dân ngoại. Thành Jerusalem sẽ bị dân ngoại dày đạp cho đến chừng nào các kỳ của dân ngoại được trọn. Okay. Jerusalem will be trembled for how long? Do you know? Trembled by Gentile until the time of the Gentile are fulfilled. Thành Jerusalem bị dân ngoại dày đạp được bao lâu? Cho đến khi chừng nào dân ngoại được trọn. Now I want to help you this so that it make it easier for you. Okay, let's just turn to Revelation. Go to Revelation. Chúng ta đến Khải Huyền đoạn 11. Okay. Then there was given me a measuring rod and a staff, and someone said, "Get up and measure the temple of God and the altar and those who worship in it. Leave out the court, which is outside the temple, and do not measure it, for it has been given to the nations or the Gentiles, and they will tread underfoot the holy city for 42 months." Đọc tiếng Việt này thì nói bây giờ có người ban cho tôi một cây lao giống như cây gậy và biểu tôi rằng hãy đứng dậy đo đền thờ của Đức Chúa Trời và bàn thờ và những kẻ thờ lại tại đó. Còn sang ngoài đền thờ thì hãy để nó ra ngoài, đừng đo làm chi, vì chỗ đó đã phó cho dân ngoại, họ sẽ dài đạp thành thánh đủ 42 tháng. Nghe, dài đạp bao lâu? 42 tháng. For how long they would tremble the holy city for? 42 months. Remember that? 42 months. 42 months is how many years? 42 tháng là bao nhiêu năm? You have to divide 12 in there.
So no, so that's 3 years and a half. Yeah. And 3 years and a half is how many days? It's roughly There would be years. Yeah, years. 1,000 3.5 years. and 60. Yeah, about 3.5 years. 3.5 years, and then how many? Each day is a year. Then how many? That would be a total of 7. No, Yeah. no. Rưỡi bác. 3 năm So rưỡi mỗi. I'm not good with math. Okay, 3.5 years. If you multiply by 360, okay, or 42 months, you multiply by 30. So it added up. It's 1,260. Okay. Oh yeah, I remember that number. Yeah, 1,260. It talks about Okay. 1,260. Yeah, 360, but 60 years, not day. Now it's day, but we remember we're talking about years. Oh, we're talking about. Yeah. So the day represents the year. Dạ, 3 năm rưỡi là 1.260 ngày, nhưng mà mỗi ngày là 1 năm, tức là 1.260 năm. Okay, so the Gentile will tremble Jerusalem 1,260 years. Right? Okay, that's the time for the Gentile. So Okay. dân ngoại sẽ dày đạp thành Jerusalem là 1.260 năm. Okay, so when they start to defile, to the tremble Jerusalem, what you call it, defile it. So you go back to history, and you know that you see that now the dome of the Muslim, right in Jerusalem, you see that just defile, tremble the Gentile, tremble the Jerusalem, that they put their temple in there. It's still there. Okay, so dân ngoại mà nên dày đạp bằng cách nào, nó chẳng những vào trong đó mà nó xây cái hình ảnh đó, là nó xây cái chùa của Muslim ngay trong cái chỗ mà đền thờ Jerusalem bị tàn phá. So they build the dome right on the land of the temple for to destroy. You see that? But the part is, if you add it, if you go back to history, when they started, that 688, the years of 688 AD, khi họ bắt đầu xây cái đền thờ đó, dân gọi nó đền cái chùa đó là bắt đầu từ năm 688 là bắt đầu họ xây cái đền đó. Okay, now you add 688 and you add 1,260, then what year is that? Nếu mà năm 688 mình cộng cho 1.260 thì là bao nhiêu? Ai cộng được? What years? Get it? 688 add to 120, 60 is what years? 1948. 1948. That 1,948. That means the year that Israel got back the country. Là cái năm mà dân Israel họ trở lại, họ lấy thành Jerusalem nhớ lại, trở về nước và họ lập quốc trở lại. So Jerusalem returned to their own land after the time of the Gentiles, fulfilled, done, it fulfilled. The Gentile fulfilled. Then Israel they got back their country in 1948. Is that right? Okay, họ đến năm 1948. But when they get in there, they don't have all peaceful again, because they have to rebuild, have to do everything, and war a little bit up. War happened on sometime in 1968. You'd see 6-day war. Remember that?
They almost 67 war. Yeah, 67 war, and then 1973. Again, you know, Egypt already crossed over the island, you know, in the Sinai. Okay, so khi mà dân Israel vào trong đất hứa đó, thì là họ lấy lại đó, không phải được an toàn liền, họ phải xây dựng lại, và cũng phải chiến tranh, và tới 1967 họ có 6 ngày chiến tranh sắp tiêu, nhưng mà họ lấy lại được. Rồi tới năm 1973 thì là Egypto họ đã vượt qua, chiếm và tiến vào trong cái đồng bằng Sinai, vào qua cái đảo nên cái chỗ đất cái sinh rồi. So now is the time to bring in the bonus, the 7 weeks. Okay, now God gives them Israel 7 weeks peaceful time. That means it starts after 1973. And you can see that after that they don't have big war anymore. So sau năm 1973 thì chúng ta không còn chiến tranh nữa, và bắt đầu đây Chúa ban cho họ một cái ơn, đó là cái 7 tuần lễ mà tôi nói từ đầu đó, là cái 1/10 của 70 năm là cho họ. 7 tuần lễ đó là an cư lạc nghiệp, dân Israel được an cư lạc nghiệp. You get it? 7 weeks, that means 49 years. 7 tuần lễ tức là 49 năm, mỗi ngày là 1 năm, tức là 49 năm. So they have 49 peaceful time. Okay, you started 1973. Until when? Nếu mà mình tính họ được Chúa ban cho cái môn lớn là từ năm 1973 họ được an cư lạc nghiệp, không có chiến tranh lớn nữa, mình cộng cho 49 năm, tức là 7 tuần lễ, mỗi tuần lễ là 7 ngày, mà nhân là 7 49, mà 49 ngày tức là 49 năm, thì là tới năm nào? Chúa cho họ từ năm 1973 tới ngày 49 năm nữa là năm nào? Can you imagine 1973 and you add 49 years? What year is that? Get it? hai 2022. 2022 là năm ngoái. So the year is 2022, last year. So God gave the Jew peaceful, no big war until the last year, the end of last year. Is that right? Tới cái cuối năm ngoái là dân sẽ không có cái chiến tranh nào lớn cho đến bây giờ. Now they have war again. Big war today. I mean, last week, Israel said this is not just a terror or terror, but actually it's a war. So God already gave Israel enough 49 years for a peaceful time. It already fulfilled. Vậy thì chúng ta mới thấy rằng Chúa đã cho họ 49 năm an cư lạc nghiệp về cái thời kỳ đó mà chúng ta biết là. So according to this, God gave Israel 70 weeks plus bonus here, you know, times no more. Remember, at the end, the Lord coming. I would predict, if this is true, then you will not have peace in Jerusalem anymore, no more until the Lord come. Nếu mà theo những cái lời tiên tri này mình đúng y như vậy, như mình thấy rõ ràng là bây giờ họ đã xảy ra đó, thì theo tôi thấy thì họ sẽ không, dân Israel sẽ không còn được an cư lạc nghiệp nữa, không có bình an nữa. Ngày của Chúa đã gần đến rồi, Chúa sẽ trở lại. Get it? That's 70 weeks. I don't think you learn any this thing I said from anyone else. Did you? Quý vị không có học được cái này từ ai hết, bởi vì đây là mới có, quý vị có thấy không, tôi nói tôi lấy Kinh Thánh tôi nói thôi, chứ tôi không có học từ mấy ông thần học, không có nói bài. I don't say any 70, like you just mentioned that your other teacher talking about 7 years of tribulation. I don't believe it. It's already happened. 7 years, they already happened to Israel. Okay. There's one passage
that I never heard anybody, I'll show it to you. No one's never interpreted it. Why does it say in Matthew 24:21, Matthew 24:21, What is that? where it says, I'll read it to you. It's something came up here. I can read it. I can read it. Yeah, it's chapter 24:21. Yeah. And it's also in Mark. It's also in Mark, all over Discord there, but I don't see it in Luke. It might be in Luke too, but the same passage. Yeah, okay. It talks about trouble. Yeah. Such as. Okay, for then there will be great tribulation for Israel, such as has not been since the beginning of the world until this time, and then nor ever shall be. That means that, yes. That means that Israel already got tribulation, but not for the whole world. Okay? It left out the one word from the beginning of the world. So there was tribulation at the beginning of the world, like it says the flood of Lucifer, Genesis 1, 2. This has not been since the beginning of the world. That means that when God started to build the world until this time, until the 70, nothing happened like that. It's so terrible. Nothing happened like that. Go ahead. I'll listen. I'm listening. Okay, go ahead. So this is for Israel only, because this Jesus talking about the tribulation for Israel, and he never says 77 years of tribulation, great tribulation, and the Revelation chapter 7, and you hear it, you check with the Bible, then it say the people would get out from the tribulation. The time in the Mark or Luke or somewhere say, if this day is not shortened, mean not this year, not 7 years. If people say 7 year tribulation is wrong, because the Bible never say years of tribulation, but say days of tribulation. You see that? It talks about a week. You can have a week, but you can. Jacob's trouble. Yeah, it talks about Jacob's trouble. But remember, they say week, but they say that 1 week, that means it was 7 years, 7 days, 7 years, but never have a year, even 3 years and a half. Some people say 3 years and a half, but not year, because it's terrible. A few days, you couldn't bear it, Jesus said, if those days not shortened, then no one will be alive. You don't have to wait 2 years, you see? So tribulation is terrible. I'm not sure how that works. So if you see the tribulation, a couple of days you suffer you enough, But Jesus, if it's not shortened, no one will be alive. But people talking about 2 years or 7 years, it's terrible. But the question was not about that. The question was, it talks about in Matthew 24:21, the beginning of the world. Since the beginning of the world, was that the first day of creation? Is talking about there? No. It's talking about since the beginning of creation, you could say. Yeah, creation. The beginning, first day of the creation, the first day. Okay. We'll stop right there. There was tribulation at the beginning of the world. Then that's what it's saying. There was tribulation, such great tribulation, it'll be greater than the tribulation at the beginning of this world here. And as we read in Genesis 1:1. But not for the world. But for the world, he mentioned, because even though you're talking about America, okay? If you're talking about America, the beginning of the world until now, the American heaven, that doesn't mean the whole world. You can take from the beginning of one person, but you apply now for each and individual nation, don't need to be the whole world. But I'm just saying, I'm just trying to interpret the passage. It talks about tribulation at the beginning of this created world in Genesis 1:1. Like people say there's a gap theory. Well, there's your proof. That you can, that's a theory, not the Bible. But it just proved it. It just proved the gap theory right there.
the gap theory is not a theory, it's true, because there was tribulation. Lucifer was judged at Genesis 2:1-2. Yeah, I read that. but So remember, that's what it's talking about there, isn't it? Talking about there was tribulation at the beginning of the world. yeah, but remember, Lucifer fell at the beginning of the world. He sinned and he got judged. And that's the judgment of Lucifer. It's going to be more tribulation than that. Yeah, a lot of tribulation, I agree. Yeah, it's using it's a scale. It's a scale. So there was tribulation at the beginning of the world, and there's going to be greater tribulation than that we had at the beginning of the world. Is that what it's saying? Yeah, I agree, because according to Greek, the word tribulation, I will read to you. But listen, let me just. Oh, go ahead. I'll listen. Okay. So anything that against you that if you couldn't bear it, it's called tribulation already. So the tribulation, a lot. The Greek words, you that tribulation a lot, not just one time. A lot from the Genesis to Revelation. A lot of word tribulation here were you like here the ellipsis, that it happened all the time. So not just great tribulation, but about the great tribulation, it just happened days, not even week, because it's terrible. So yeah, I don't know how many days it's going to last. Oh, but it never to years. The Bible never said years of tribulation. No way. If you search all of the Bible, it never said years of tribulation. Okay. It just talks about there's going to be a great time of trouble. Yeah. A great stress. Yeah. Or calamity. Yeah. Yeah. So you see that. So it had to be, but this for Israel only, because that's what I agree too. That I believe that Genesis, Matthew 24 it says the elect. I think that's dealing with the Jews there. Yeah. The what? I'm here in Matthew 24:21 here. Where it talks about, it starts out that Jesus sits down and talks to his disciples. He's not talking to the church. He was talking to the disciples. Yeah, because the people asked. Yeah, the people asked him. But God later on, even in Matthew 24 and then Luke 21. Luke 21. Yeah. And then Jesus said, "What happened to you? It will happen to all people in the world." Oh yeah, that's right. Yeah, but that later part, not in this tribulation, but not what happened later when he come back. Mm-hmm. Okay, right. Carefully. Okay. Okay. So now is the time to prepare to meet God, because we don't know. I don't know what will happen, because people worry about the politics, for war, for anything, but they forgot that the Bible already said that, and Jesus will come back and conquer the whole world. So then. The times of the Gentiles ends. When does the time of the end time of the Gentiles ends? When it's trampled underfoot. 1948. That the time. It was 1948. 1948. Okay. Yeah. And then what's supposed to happen after that time? 1948. Okay. After that, Israel will come back and take back the country. And after they settle down everything, until no more war, and God give them bullet from 1973, and He give the last 7 weeks. That means they have 49 years of peaceful time, no more big war, until last year, and now 8 years it happened again, it war again. Right. Okay. So what's on the next timeline coming up? Oh, it's the end for Israel. That for Israel 70 weeks. That's it. That's all. It will be the end. No more. So it's time very short. Very short. So then the rapture of the church would be where? The rapture of the church very close, because the Bible said that when the terrible thing would happen,
at the same time, Jesus come and take up the not the rapture of the church. I don't like that word church. The resurrection. It should be called the resurrection. Not the rapture. You can say the rapture, but the rapture of the Christian, or the rapture of the believer, or Christ, not the church, because now the church it diluted. The believers. Yeah. Okay, rapture of the believers. Yeah. And then it happened anytime now. So we don't have to worry about terrible things will happen, because the wrath of God will fall upon those unbelievers, not on us. Okay. Yeah. That's right. You need to explain that to the Vietnamese people now. Okay. You just told me. Let me talk a little bit for Vietnamese. Okay. Xin lỗi. Chưa nãy ông đừng bàn tiếng Anh không, nhưng mà ông hỏi về vấn đề về, bởi vì có những người họ cứ nghĩ rằng là cái đại nạn này là 5 đại nạn, nhưng mà thực ra không có. Kinh Thánh không bao giờ nói đến 5 đại nạn, mà nói đến những ngày đại nạn. Chúa Giêsu nói này, nếu những ngày đại nạn mà nó không có ngắn bớt thì không ai được cứu. Huống gì mình nói chuyện tới 5 đại nạn là sẽ chịu nổi. Cho nên cái lý thuyết mà nói rằng 7 năm đại nạn hay là 3 năm rưỡi đại nạn là không đúng, không có xảy ra được. Mà cái chữ đại nạn, cái nạn này, hoạn nạn này thì là cái tự tiếng Greek, cái là nó tự động với cuối cái chuyện gì mà nó khó chịu, nó làm cho mình không có chịu nổi đó, là nói cái chữ đó rồi là đại nạn, là hoạn nạn rồi. Hôm nay còn đại nạn là nó lớn nhất. Nhưng mà Chúa nói cái trong Ma-thi-ơ đoạn 24 câu 21 này thì nói rằng là cái chưa từng có như vậy, từ cái sáng thế là chưa từng có nói về cho dân Israel. Mà Chúa nói sau này cũng không hề có nữa, tức là nếu mà nó đã có cái cuối cùng thì làm sao có sau này. Thành là đã Chúa nói sau này, tức là còn sau cái đại nạn này họ gặp thì còn sau cùng, nhưng mà không còn đó nữa. I just want to remind you that Jesus said, no, nor ever shall be. That means that if the tribulation for the whole world, then you don't have the later. You see that? But because of the tribulation here to Israel only, then after that, even the time continue, but no more tribulation like that. You see the point? If you translate it as the beginning of the tribulation of the world, then that's it. You don't have no more. Okay. So mình thấy nó như vậy, rõ ràng là như vậy thì cái 70 tuần lễ mà Chúa dành cho dân Israel đã trọn, thấy không? Họ đã đến, và bây giờ mình thấy năm vừa đây mà chiến tranh ở cái giặc giả ở tuần rồi, chắc có ai cũng theo dõi là chiến tranh của Israel với Hamas rồi đó. Nó còn tiến tới nữa, và cho đến ngày Chúa đến. Rồi thì ngày Chúa đến rất là gần, sẵn sàng để gặp Chúa.